Vào tối ngày 8 tháng 5 năm 2025, cả thế giới Công giáo như nín thở khi làn khói trắng bốc lên từ ống khói nhà nguyện Sistine, báo hiệu giáo hội đã có tân giáo hoàng. Hàng chục ngàn người tụ tập tại quảng trường Thánh Peter, vỡ òa trong tiếng reo hò, hòa lẫn với tiếng chuông ngân vang từ vương cung thánh đường Thánh Peter. Sau 4 vòng bỏ phiếu trong mật nghị Hồng Y năm 2025, Hồng Y Robert Francis Prevost, 69 tuổi, đến từ Chicago, nước Mỹ, được bầu chọn làm giáo hoàng thứ 267, lấy tông hiệu là Leo 14. Sự kiện này đánh dấu một cột mốc lịch sử. Ngài là vị giáo hoàng đầu tiên trong lịch sử 2.000 năm của giáo hội Công giáo đến từ nước Mỹ. Vào khoảng hơn 18 giờ theo giờ Vatican, tức là hơn 23 giờ theo giờ Việt Nam, làn khói trắng xuất hiện đã làm bùng nổ niềm tin sôi động tại quảng trường Thánh Peter. Trong hơn 1 giờ, các tín hữu hồi hộp chờ đợi, ánh mắt hướng về ban công chính giữa vương cung thánh đường Thánh Peter. Sự chậm trễ này, lâu hơn khoảng thời gian thông thường từ nửa giờ cho đến 1 giờ, càng làm tăng thêm sự háo hức. Không khí tại quảng trường vẫn sôi nổi với những người hành hương từ khắp nơi trên thế giới cùng cầu nguyện, hát thánh ca và vẫy cờ trong một khung cảnh đoàn kết rực rỡ. Cuối cùng, Hồng Y Dominic Manberti, Hồng Y trưởng đảng phó tế đến từ Pháp, bước ra ban công và công bố bằng tiếng Latin: "Tôi thông báo với anh chị em một niềm vui lớn lao. Chúng ta có giáo hoàng." Ngài tiết lộ rằng Hồng Y Robert Prevost đã được bầu và chọn tông hiệu Leo 14, gợi nhớ đến giáo hoàng Leo 13, vị giáo hoàng thế kỷ 19 nổi tiếng với những cải cách xã hội và những đóng góp trí tuệ. Trong dòng chảy lịch sử 2.000 năm của giáo hội Công giáo, giáo hoàng Leo 14 đã khắc tên mình vào sử sách với tư cách vị giáo hoàng đầu tiên đến từ nước Mỹ, mở ra một chương mới đầy cảm hứng. Ông là người con 69 tuổi của thành phố Chicago sôi động, không chỉ mang trong mình tinh thần Mỹ mà còn thấm đẫm hơi thở Mỹ Latin qua những năm tháng miệt mài truyền giáo và lãnh đạo tại Peru, nơi ông tự hào mang quốc tịch thứ hai. Cha của ông là một cựu chiến binh hải quân Mỹ trong Thế chiến thứ hai. Cha của ông mang trong mình cả dòng máu Pháp và dòng máu Ý, còn mẹ của ông là một người gốc Tây Ban Nha. Giáo hoàng nói được tiếng Anh, tiếng Tây Ban Nha, tiếng Ý, tiếng Pháp và tiếng Bồ Đào Nha. Ngoài ra, ông cũng có thể đọc được tiếng Latin và tiếng Đức. Với hành trình phong phú, Đức Giáo hoàng từng là nhà truyền giáo cháy bỏng ở Peru, rồi vươn lên trở thành tổng giám mục Chiclayo, để lại dấu ấn sâu sắc trong lòng cộng đồng. Năm 2023, ông được triệu về Vatican, nắm giữ cương vị tổng trưởng bộ giám mục. Đó là nơi rất quyền lực, quyết định việc lựa chọn các giám mục trên toàn cầu. Vai trò này không chỉ khẳng định tầm ảnh hưởng mà còn cho thấy sự tín nhiệm tuyệt đối từ cố giáo hoàng Francis, người được cho là đã nhìn thấy ở Prevost ánh sáng của một người kế vị lý tưởng. Dẫu vậy, ý tưởng về một giáo hoàng Mỹ đã từng là một chủ đề gây tranh cãi bởi sức mạnh địa chính trị của Mỹ trên trường quốc tế. Nhưng chính quốc tịch Peru thêm nữa của Đức Giáo hoàng và những năm tháng gắn bó với mảnh đất Nam Mỹ đã phá tan rào cản, biến Ngài trở thành cầu nối độc đáo giữa hai thế giới. Với trái tim của một nhà truyền giáo, khối óc của một nhà lãnh đạo và đức tin mãnh liệt, Giáo hoàng Leo 14 hứa hẹn sẽ dẫn dắt giáo hội bước vào một kỷ nguyên mới, nơi hòa bình và đối thoại là ngọn cờ tiên phong. Với kinh nghiệm sâu rộng và tầm nhìn toàn cầu, Giáo hoàng Leo 14 được kỳ vọng sẽ tiếp tục những cải cách mà Giáo hoàng Francis đã khởi xướng, đặc biệt trong việc thúc đẩy công lý xã hội, chăm sóc người nghèo và đối thoại giữa các tôn giáo. Khi Giáo hoàng Leo 14 xuất hiện trên ban công vương cung thánh đường Thánh Peter, đám đông bên dưới đồng thanh hô vang: "Đức Giáo hoàng muôn năm! Viva il Papa!" Ở bên kia đại dương, Tổng thống Mỹ Donald Trump cũng đã có những phản ứng đáng chú ý trên mạng xã hội của mình. Lễ đăng quang chính thức của Ngài sẽ được tổ chức tại quảng trường Thánh Peter trong vài ngày tới, tiếp nối truyền thống của hai vị giáo hoàng gần đây. Trong khi đó, cả thế giới đang chờ đợi những bước đi đầu tiên của Giáo hoàng Leo 14, người được kỳ vọng sẽ dẫn dắt đoàn chiên của Thiên Chúa với lòng nhân ái, sự khôn ngoan và một tinh thần đổi mới. Sau đây là một số sự thật và một số câu chuyện thú vị liên quan đến những Đức Giáo hoàng. Đầu tiên là phòng nước mắt, nơi đầu tiên tân giáo hoàng đặt chân đến. Ngay sau khi được mật nghị Hồng Y bầu chọn, tân giáo hoàng sẽ bước vào một căn phòng nhỏ bên cạnh nhà nguyện Sistine, được gọi là phòng nước mắt. Đây không chỉ là nơi Ngài thay phẩm phục giáo hoàng,
mà còn là nơi chứng kiến những khoảnh khắc xúc động sâu sắc khi Tân Giáo Hoàng đối diện với trọng trách dẫn dắt hơn 1,4 tỷ tín hữu Công giáo trên toàn cầu. Căn phòng mang tên nước mắt bởi nhiều vị giáo hoàng đã không kìm nổi những giọt lệ trước gánh nặng thiêng liêng vừa được trao. Phòng nước mắt nằm ngay cạnh bàn thờ chính của nhà nguyện Sistine, nơi diễn ra mật nghị Hồng Y. Không gian nhỏ bé này được chuẩn bị kỹ lưỡng để đón tiếp Tân Giáo Hoàng, dù không ai biết trước người được chọn sẽ là ai. Vì thế, mọi thứ từ áo lễ, mũ đến giày đều có sẵn với nhiều kích thước khác nhau, đảm bảo phù hợp với bất kỳ Tân Giáo Hoàng nào. Phòng nước mắt đã chứng kiến nhiều khoảnh khắc đáng nhớ. Khi Giáo hoàng Leo 13 được bầu vào năm 1878, ở tuổi 67, ông bật khóc trong căn phòng này, lo lắng rằng mình đã quá già để gánh vác trọng trách lớn lao. Năm 1958, Giáo hoàng John 23 với thân hình hơi tròn trịa, nhìn mình trong gương khi mặc phẩm phục trắng được ghim chặt ở nhiều chỗ, ông hóm hỉnh nói đùa rằng mình trông giống một thảm họa trên truyền hình. Những giọt nước mắt trong căn phòng không chỉ đến từ nỗi lo lắng, mà còn từ sự xúc động trước sứ mệnh thiêng liêng. Đây là nơi Tân Giáo Hoàng có những phút giây thinh lặng để cầu nguyện và suy tư, chuẩn bị tinh thần trước khi ra mắt thế giới. Trong phòng nước mắt, mọi thứ đều được chuẩn bị chu đáo bởi những thợ may nổi tiếng của nhà Gamerelli, đơn vị chuyên may lễ phục cho Giáo Hoàng. Bộ phẩm phục của Giáo Hoàng bao gồm áo trùm trắng và áo mozzetta, màu trắng tượng trưng cho sự tinh khiết và khiêm nhường. Mũ trắng, tương tự mũ của các giám mục nhưng màu trắng dành riêng cho Giáo Hoàng. Giày đỏ, màu đỏ gợi nhớ đến máu của các vị tử vì đạo, thể hiện sự hy sinh và dấn thân. Tuy nhiên, một số giáo hoàng chọn phong cách riêng, như Giáo hoàng Francis giữ đôi giày của mình như cũ vì sự giản dị và tiện nghi. Tiếp đó là dây stola nghi lễ. Khăn choàng đỏ thêu chỉ vàng, biểu tượng của quyền bính và sứ mệnh, sẽ được khoác lên người Tân Giáo Hoàng khi ngài xuất hiện trên ban công. Với chiều cao và vóc dáng của các giáo hoàng rất khác nhau, từ Giáo hoàng Pius đệ 9 thấp nhất, ông cao chưa đầy 1m6 cho đến những giáo hoàng cao hơn. Phòng nước mắt luôn có sẵn những bộ phẩm phục với đủ kích cỡ. Sau khi thay phẩm phục, Tân Giáo Hoàng sẽ rời khỏi phòng nước mắt đến khu vực phía sau ban công chính của Vương cung Thánh đường Thánh Peter. Tiếp theo, ngài sẽ xuất hiện trên ban công. Các phụ tá khoác lên ngài dây stola nghi lễ và ngài giơ tay ban phép lành cho thành Rome và toàn thế giới. Đây là khoảnh khắc chính thức đánh dấu sự khởi đầu của triều đại Giáo Hoàng, với hàng chục nghìn tín hữu reo hò bên dưới và hàng triệu người theo dõi qua truyền hình cũng như qua mạng Internet. Sự thật thú vị tiếp theo liên quan đến tên của các giáo hoàng. Khi một Hồng Y được bầu chọn làm giáo hoàng, việc chọn một cái tên mới được gọi là tông hiệu không chỉ là một truyền thống kéo dài hàng ngàn năm mà còn mang ý nghĩa sâu sắc về lịch sử và đức tin Công giáo. Truyền thống này bắt nguồn từ chính Chúa Giêsu khi ngài đổi tên tông đồ Semen thành Phêrô, nghĩa là đá, để ông trở thành vị giáo hoàng đầu tiên và là nền tảng của giáo hội. Tên giáo hoàng không chỉ là một danh xưng, mà theo đó nó còn là dấu hiệu cho thấy định hướng phục vụ và sứ mệnh của Tân Giáo Hoàng trong triều đại của mình. Trong giáo hội có một số tông hiệu được sử dụng nhiều lần, ví dụ như Gioan, tổng cộng tới 23 lần. Những tên khác như là Gregorio, Clemente, Leo, Pio, Benedetto, Innocente được sử dụng nhiều lần. Tuy nhiên, một số tên chưa bao giờ được chọn, như Giuse, Jacobe, Andre hay Luca. Đặc biệt, không một vị giáo hoàng nào chọn lại tên Phêrô, có lẽ vì sự tôn kính dành cho vị giáo hoàng đầu tiên, người được Chúa Giêsu trực tiếp đặt tên. Triều đại giáo hoàng là một chuỗi các tông hiệu, mỗi cái tên lại mang một câu chuyện và ý nghĩa riêng. Khi Giáo hoàng Leo 14 chọn tông hiệu vào năm 2025, cái tên này không chỉ gợi nhớ đến Giáo hoàng Leo 13, người nổi tiếng với những cải cách xã hội, mà còn báo hiệu một triều đại có thể tập trung vào công lý xã hội và đổi mới xã hội. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.